Kết quả Chelsea 1-1 Nottingham, đứt mạch toàn thắng. Chelsea đứt mạch toàn thắng. Trận đấu Chelsea vs Nottingham trong khuôn khổ vòng 7 Premier League 2024-25 đã kết thúc với tỷ số hòa 0-0. Chuỗi 5 chiến thắng liên tiếp trên mọi đấu trường của Chelsea đã bị chặn đứng. Bàn thắng Chelsea vs Nottingham. Chelsea, Madueke, 57. Nottingham, Wood, 50. Thẻ đỏ Chelsea vs Nottingham. Nottingham, Wood Pass, 78. Được thi đấu trên sân nhà, Chelsea không ngần ngại dâng cao tấn công và bắn phá liên tiếp về phía khung thành của Nottingham. Bộ đôi chạy cánh Jadon Sancho và Nonny Madueke liên tục khiến hàng thủ của đội khách chao đảo. Tuy nhiên, họ vẫn đứng vững dù có một vài sai lầm. Không chỉ phòng ngự chặt, Nottingham còn có một vài pha lên bóng khá nguy hiểm khiến khung thành của Chelsea bị đặt trong tình trạng báo động. Tuy nhiên, họ cũng chẳng thể ghi bàn và hiệp 1 khép lại mà không có bàn thắng nào được ghi. Nhưng ngay đầu hiệp 2, bàn thắng đã tới. Phút 50, từ một tình huống đá phạt, Milenkovic đánh đầu chuyền bóng để Chris Wood băng vào đệm bóng cận thành tung lưới Robert Sanchez mở tỷ số trận đấu cho Nottingham. Chris Wood mở tỷ số cho Nottingham ở phút 50. Tuy vậy, chỉ 7 phút sau, Chelsea đã có bàn gỡ. Madueke đi bóng rồi tung ra cú dứt điểm tầm thấp. Bóng đi căng như kẻ chỉ vào thẳng góc xa khiến thủ thành Shells dù đổ người hết cỡ vẫn bất lực phải vào lưới nhặt bóng. Madueke gỡ hòa chỉ sau 7 phút. Sau khi có bàn gỡ, tinh thần của Chelsea lên rất cao. Hàng loạt tình huống nguy hiểm được tạo ra trước khung thành của Nottingham nhưng không thể có thêm bàn thắng nào cho Chelsea. Đáng chú ý là Nottingham chỉ còn thi đấu với 10 người khi Wood Cross nhận thẻ vàng thứ hai sau pha dùng tay ôm trọn quả bóng trước đà băng xuống của Nicolas Jackson. Huấn luyện viên Enzo Maresca tung hết những cầu thủ tấn công có thể vào sân, nhưng dù trận đấu được bù giờ tới 13 phút, vẫn không có bàn thắng nào được ghi thêm. Thủ môn của hai đội đã liên tiếp có những pha cứu thua xuất thần để từ chối mọi cơ hội. Kết quả cuối cùng của trận đấu là 1-1. Chuỗi 5 chiến thắng liên tiếp trên mọi đấu trường của Chelsea đã bị chặn đứng. The Blues vẫn đứng thứ tư trên bảng xếp hạng. Kém Man City và Arsenal 3 điểm và kém đội đầu bảng Liverpool 4 điểm. Đội hình thi đấu Chelsea vs Nottingham. Chelsea, Sanchez, Gusso, Fofana, Colio, Tosin 93, Kukulela, Fernandez, Felix 81, Caicedo, Madueke, Neto 90, Palmer, Sancho, Muric 90, Jackson, Nunku 81. Nottingham, Shells, Ena, Milenkovic, Murillo, Moreno, William 82, Woodcross, Jack, Anderson, Jota Silva 66, Yip White, Dominguez 76, Hudson-Odoi, Elanga 82, Wood, Morato 82.